tôi sống ở Việt Nam, chúng tôi đã đi du lịch rất nhiều. Chúng tôi đã đi khắp Việt Nam cũng như là nhiều nước ở Đông Nam Á, Thái Lan, Malaysia, Singapore, Philippines. Bây giờ chúng tôi chuyển đến Canada thì chúng tôi cũng bắt đầu đi du lịch ở đây một chút. Chuyến đi đầu tiên của chúng tôi là từ Windsor, thành phố mà nơi chúng tôi sống, đến Toronto, đô thị lớn nhất Canada. Cách tốt nhất để đi từ Windsor đến Toronto là bằng tàu hỏa. Đây là sự lựa chọn mà chúng tôi cảm thấy đúng đắn nhất, vì đi tàu hỏa mất khoảng 4 giờ. Tàu ở Canada rất là nhanh và thoải mái, sạch sẽ và tiện nghi. Và mùa đông thì ấm áp và mùa hè thì mát mẻ vì có máy điều hòa hoạt động, hướng dẫn viên lịch sự phục vụ đồ uống và đồ ăn nhẹ nè. Một chuyến tàu từ Windsor đến Toronto chỉ tốn khoảng tầm 50 đến 60 đô la Canada. Như mình tìm hiểu thì dân số ở Windsor là khoảng 300.000 người. Toronto có dân số gấp 10 lần, gần 3 triệu người. Và ở khu vực đô thị lớn của Toronto thì có hơn 6 triệu người. Chuyến tàu đưa gia đình của chúng mình tới ngay trung tâm Toronto luôn. Và chúng mình, những người đã sống gần 6 tháng ở một thị trấn nhỏ, ngay lập tức cảm nhận được tinh thần và bầu không khí của thành phố lớn. Toronto được mệnh danh là New York của Canada. Trong quá khứ xa xôi thì thành phố này được mệnh danh là New York lầy lội do thiếu hệ thống thoát nước. Nhưng ngày hôm nay nó đã không còn lầy lội nữa, vì đây là một thành phố sạch sẽ, phát triển, thịnh vượng, tiện nghi và an toàn. Và ngày đầu tiên thì gia đình chúng mình đã đi dạo xung quanh trung tâm thành phố, chụp ảnh trên bờ kè, đi tàu điện ngầm và xe điện. Đồng thời cũng đến thăm một nơi có tên là Little Canada. Đây là một cuộc triển lãm các công trình kiến trúc thu nhỏ nơi toàn bộ Canada được hiện diện, từ đảo Newfoundland đến British Columbia nè. Bạn có thể thấy hàng chục cảnh quan nhỏ rất là chi tiết của Quebec, Ontario, Alberta, Labrador, Nova Scotia, đảo Hoàng tử, Edward, Yukon, Nunavut và nhiều địa điểm khác ở Canada. Chúng tôi thật sự rất là ấn tượng với nơi đây.
tôi thuê phòng ở khu vực North York trong một căn hộ mà chồng tôi tìm được trên app Airbnb. Chúng tôi chọn căn hộ rẻ nhất, giá chỉ có $200 một đêm. Nhưng hoàn toàn bất ngờ, hóa ra đó lại là một nơi rất là đẹp, ấm cúng và sạch sẽ nằm trong một khu đô thị mới. Và chúng tôi thực sự rất thích. Ngày thứ hai, theo yêu cầu của bọn trẻ thì chúng tôi đến sở thú Toronto. Đây là cái sở thú lớn nhất ở Toronto nha các bạn. Sở thú là lớn nhất ở Canada luôn ấy. Và cả nhà đang đi sở thú Toronto. Thì mới vô thì Sophie đã chơi một cái trò chơi vòng quay. Chút nữa chờ Vicky dậy Sophie sẽ chơi thêm một lần nữa với Vicky. Bây giờ thì mình sẽ đi coi cái gì đầu tiên Sophie? Polar bear. Sophie muốn coi polar bear trước. Gấu Bắc Cực đúng không? Thì mình sẽ, nó có hai khu. Nếu mà mình đi qua khu bên này á thì mình có thể coi những cái động vật ở châu Phi nè, ở Canada. Nếu mà mình đi qua khu bên kia thì mình sẽ coi được những động vật ở châu Mỹ. Và nhà mình quyết định là mình sẽ đi coi gấu Bắc Cực trước. Check the mic and make sure it sound right, boys.
it sound right, boy. Thảo, what are you eating? Vietnamese bánh mì. Nhân tiện chúng tôi chủ yếu ăn đồ ăn Việt Nam ở Toronto. Có rất nhiều nhà hàng Việt Nam trong thành phố. Họ phục vụ món phở rất là ngon. Chồng tôi còn nói phở ở đây ngon hơn ở Việt Nam. Tôi đã thử một vài nhà hàng Việt ở Windsor, nhưng cho đến khi được ăn ở nhà hàng Việt tại Toronto, tôi mới thực sự cảm nhận đúng hương vị quê nhà, đậm chất món ăn Việt Nam. Có rất nhiều người Việt ở Toronto, thậm chí còn có cả khu người Việt gốc Hoa. Điều này làm tôi nhớ đến Việt Nam. Không khí xung quanh thực sự gần giống như ở Sài Gòn. Chúng tôi tìm thấy một số tiệm bánh mì ấn tượng ở khu này. Ngay lập tức tôi đã thưởng thức bánh mì Nguyên Hương. Vào ngày thứ ba, chúng tôi chỉ đi dạo dọc bãi biển, các công viên xung quanh và ngắm cảnh Toronto. Đây là một thành phố tuyệt vời. Giờ tôi đã hiểu tại sao khách du lịch lại yêu thích nó đến vậy. Và cảm ơn sự hiếu khách của bạn Toronto. Và tiếp theo chúng ta có thác Niagara và Montreal. Và có lẽ là chuyến đi ngoài Canada đầu tiên mà chúng tôi muốn tới đó là Mexico. Tôi sẽ kể cho các bạn nghe về những chuyến đi đến đó trong các video sau nhé. Còn nếu mà mình có cơ hội được đi ra khỏi ngoài Canada thì mình nghĩ là mình muốn đi tới Mexico, bởi vì nó cũng gần, với lại là mình có PR của Canada thì mình có thể đi đến Mexico mà không cần apply visa, cho nên mình muốn đi tới Mexico.